nhân ngày quốc tế phụ nữ tôi muốn nói rằng em là người vợ tuyệt vời nhất của tôi em luôn là người luôn đồng hành cùng tôi trong mọi thăng trầm cuộc đời em luôn quan tâm và yêu thương tôi đem lại cho tôi niềm vui và hạnh phúc trong cuộc sống tôi cảm ơn em đã là người mẹ tuyệt vời của con chúng ta những cảm xúc và tình yêu thương của em dành cho con trẻ chúng ta thật tuyệt vời tôi xin lỗi nếu những lúc tôi làm em buồn hoặc đau lòng nhưng tôi hứa sẽ cố gắng hết sức để luôn khiến em cảm thấy hạnh phúc và yêu đời hơn em là người phụ nữ mạnh mẽ thông minh và đầy tình cảm tôi rất may mắn khi có em bên cạnh trong cuộc đời này chúc mừng ngày quốc tế phụ nữ vợ yêu của tôi tôi yêu em